Đây là một chiếc AH-1 Cobra, là mẫu trực thăng vũ trang chuyên dụng đầu tiên trên thế giới và cũng là mẫu trực thăng vũ trang đầu tiên của Lục quân Hoa Kỳ. Nó bắt đầu phục vụ vào năm 1967 và lịch sử hoạt động có thể gọi là kinh qua trăm trận. Từ chiến tranh Việt Nam, chiến tranh Grenada, chiến tranh Panama đến chiến tranh vùng vịnh và chiến tranh Iraq, các biến thể khác nhau của AH-1 Cobra chưa từng vắng mặt trong bất kỳ cuộc xung đột nào. Nó cũng nhờ vào sự thể hiện xuất sắc trên chiến trường mà thu hút được không ít khách hàng trên toàn cầu, với hơn 10 quốc gia và vùng lãnh thổ đã từng đặt mua AH-1. Cho đến ngày nay, phiên bản tiến hóa tối thượng của nó là AH-1Z Viper, vẫn là loại máy bay chủ lực của Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Vậy AH-1 rốt cuộc là một chiếc trực thăng như thế nào? Nó lại có sức hút gì mà có thể trở thành một huyền thoại bất lão trong quân đội Mỹ? Chào mừng đến với Beam & Mer Military, chuyên mục tiêu điểm đánh giá khí tài quân sự các nước. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nói về ông tổ của dòng trực thăng vũ trang AH-1 Cobra. Muốn là người đầu tiên bóc tem video mới, muốn xem trước nội dung độc quyền mà không cần chờ lịch phát sóng, đăng ký làm hội viên kênh ngay hôm nay. Chỉ với mức giá bằng 1 ly cà phê, bạn sẽ sở hữu đặc quyền xem sớm và nhận huy hiệu phản cứng cực ngầu. Link đăng ký mình để ngay bên dưới. Hẹn gặp các bạn ở khu vực VIP. Năm 1964, tại Việt Nam, nhằm kiềm chế sức mạnh ngày càng gia tăng của Bắc Việt, quân đội Mỹ bắt đầu triển khai quân quy mô lớn đến đây. Số lượng binh sĩ Mỹ đồn trú tại Việt Nam đã tăng dần từ 5.000 người vào năm 1959 lên hơn 20.000 người vào năm 1964. Việt Nam có rừng rậm rậm rạp và địa hình phức tạp, khiến các đơn vị cơ giới hóa thông thường khó có thể di chuyển dù chỉ một bước. Để có thể nhanh chóng điều động và triển khai quân giữa các khu vực, quân đội Mỹ bắt đầu áp dụng chiến thuật kỵ binh bay Air Cavalry. Chiến thuật này đòi hỏi các lực lượng mặt đất phải duy trì khả năng cơ động cao trong một khu vực rộng lớn. Khác với trước đây, các đơn vị lục quân sẽ không đóng quân tác chiến dài hạn, cũng không đơn độc cố thủ trận địa. Ngược lại, kế hoạch khi đó là các đơn vị được vận chuyển bằng trực thăng UH-1 sẽ tuần tra khắp Việt Nam, sẵn sàng giao tranh trong các trận đánh tao ngộ với Việt Cộng. Nói cách khác, điều này chính là sử dụng một đội hình trực thăng khổng lồ để gắn thêm đôi cánh cho lục quân Hoa Kỳ, cho phép họ luồn lách linh hoạt trong các khu rừng mưa tại Việt Nam. Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện chiến thuật này, quân đội Mỹ phát hiện ra rằng các trực thăng chở quân không được trang bị vũ khí rất dễ bị tấn công bởi hỏa lực từ mặt đất, đặc biệt là khi chúng tiếp cận bãi đáp để chuẩn bị triển khai hoặc rút quân. Trong trường hợp không có sự chi viện của pháo binh hoặc quân đồng minh trên mặt đất, phương pháp duy nhất để dọn sạch bãi đáp là không kích. Giải pháp tốt nhất là sử dụng loại trực thăng có khả năng hộ tống cự ly gần, bay lượn liên tục, phản ứng nhanh chóng và cung cấp hỏa lực hỗ trợ chính xác trong chiến đấu. Để giải quyết tình thế cấp bách trước mắt, quân đội Mỹ đã tiên phong cải tiến, lắp đặt súng máy và rocket lên trực thăng UH-1. Mặc dù rất thô sơ, nhưng có còn hơn không, chúng vẫn có thể cung cấp một số hỏa lực hỗ trợ đối kháng nhất định. Tuy nhiên, thời gian trôi qua, quân đội Mỹ nhận thấy loại trực thăng vũ trang Gunship cải tiến tạm thời này ngày càng bộc lộ nhiều vấn đề. Trước hết, trực thăng UH-1 được thiết kế chuyên biệt cho vận tải. Thân máy bay rộng lớn của nó sau khi lắp thêm vũ khí trở thành một mục tiêu tuyệt vời trên không. Thứ hai, tốc độ hành trình của nó chỉ đạt 204 km/h, rất khó để nhanh chóng thoát ly khi gặp phục kích. Hơn nữa, xạ thủ súng máy còn phải để lộ nửa người ra ngoài khoang máy khi bắn, dẫn đến tỷ lệ thương vong cực cao. Trong tình hình đó, việc sử dụng trực thăng vũ trang cải tiến từ UH-1 hoàn toàn không phải là kế sách lâu dài. Quân đội Mỹ cấp thiết cần một loại trực thăng vũ trang chuyên dụng. Lúc này tại nội địa Mỹ, dự án hệ thống hỏa lực yểm trợ trên không tiên tiến AAFSS đang được tiến hành. Mẫu AH-56 Cheyenne do Lockheed phát triển đã xuất sắc vượt lên dẫn đầu. Theo kế hoạch ban đầu, nó sẽ trở thành thế hệ trực thăng vũ trang chuyên dụng đầu tiên của lục quân Hoa Kỳ. Tuy nhiên, do sở hữu công nghệ quá tiên tiến nên chu kỳ nghiên cứu và phát triển bị kéo dài. Chiếc máy bay này vẫn còn cách giai đoạn sản xuất hàng loạt rất xa. Trong khi đó, tình hình chiến sự tại Việt Nam ngày càng trở nên căng thẳng. Lục quân Mỹ không thể chờ đợi và cũng không đủ khả năng để chờ đợi lâu như vậy.
họ cần phải có ngay một chiếc trực thăng vũ trang để tung vào chiến trường Việt Nam. Chính vì thế, vào năm 1965, họ đã mở gói thầu tìm kiếm trực thăng vũ trang tạm thời. Yêu cầu cốt lõi là thiết kế phải dựa trên các mẫu máy bay đã hoàn thiện sẵn có, nhằm đảm bảo khả năng sản xuất và triển khai thần tốc. Hãng Bell đã nắm bắt cơ hội này. Họ tận dụng nền tảng chiếc UH-1, vốn đã được kiểm chứng qua thực chiến. Trên cơ sở đó, họ gia cố thêm giáp, thiết kế lại buồng lái trở nên thon gọn hơn, cấu hình ghế ngồi trước sau, lắp đặt thêm cánh ngắn stub wings để treo vũ khí và bổ sung tháp pháo. Kết quả cuối cùng của sự cải tiến này chính là sự ra đời của dòng trực thăng vũ trang AH-1. Ngày 7 tháng 9 năm 1965, chiếc AH-1 đầu tiên hoàn tất bay thử nghiệm, sau đó nhanh chóng đi vào giai đoạn sản xuất hàng loạt. So với phiên bản vũ trang cải tiến của UH-1, AH-1 có thể mang lượng đạn dược gấp đôi, thời gian bay đến vị trí chỉ định chỉ mất một nửa, và thời gian quần thảo trên không cũng tăng lên gấp 3 lần. Điều này cho phép Cobra, rắn hổ mang, đến bái đáp trước trực thăng vận tải để dọn sạch hiện trường, đồng thời cung cấp hỏa lực yểm trợ liên tục khi đội hình vận tải rút lui. AH-1 sở hữu thân máy bay với thiết kế khí động học tối ưu. Tiết diện thân máy bay giảm gần 60% so với UH-1, giúp tốc độ hành trình tăng 35%. Điều này giúp nâng cao đáng kể khả năng sống sót của nó trên chiến trường. Ngoài ra, AH-1 còn giới thiệu thiết kế buồng lái kiểu tandem, ghế sau, ghế trước, mang tính cách mạng. Xạ thủ ngồi ghế trước, tập trung điều khiển các hệ thống vũ khí. Phi công ngồi ghế sau được bố trí cao hơn một chút để có tầm nhìn tốt hơn. Cả hai vị trí đều được trang bị hệ thống điều khiển bay, và cả hai thành viên phi hành đoàn đều là phi công có bằng lái. Điều này giúp quyền kiểm soát trước Cobra có thể được chuyển giao nhanh chóng ngay trong quá trình thực hiện nhiệm vụ. Phương án thiết kế buồng lái này cho đến nay vẫn là bố cục tiêu chuẩn của các dòng trực thăng vũ trang hiện đại. Tất nhiên là trừ những thiết kế không đi theo lối mòn khác. Về động cơ, lấy ví dụ phiên bản AH-1G, máy bay được trang bị một động cơ tuốc pin trục Lycoming T53, công suất tối đa 1.100 mã lực. Nó giúp trọng lượng cất cánh tối đa của Cobra đạt 4,3 tấn, tốc độ bay tối đa 350 km/h và bán kính tác chiến khoảng 280 km. Nghe qua thì những thông số trên giấy tờ có vẻ khá ấn tượng, nhưng bài kiểm tra tốt nhất cho bất kỳ loại vũ khí nào không gì khác hơn là một trận thực chiến, hàng thật, giá thật. Tháng 8 năm 1967, chưa đầy 2 năm sau chuyến bay đầu tiên, những chiếc Cobra đầu tiên đã đặt chân đến Việt Nam. Chiếc AH-1G buộc phải ẩn mình chờ thời cơ trong những cánh rừng mưa rậm rạp, nóng ẩm, tung đòn, nhất kích tất sát, chứng minh bản thân xứng đáng với danh xưng rắn hổ mang. Ngày 30 tháng 12 năm 1969, một chiếc AH-1 đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra ở độ cao khoảng 300 mét. Người cầm lái là phi công trẻ Grover Wright. Nhiệm vụ yêu cầu anh chịu trách nhiệm hộ tống chiếc trực thăng trinh sát OH-6. Trong văn bản gốc phiên âm là OWC, ám chỉ dòng OH-6 Cayuse thường đi cặp với Cobra, cùng nhau truy tìm các căn cứ tiếp tế của Việt Cộng. Lúc bấy giờ, Wright chỉ được xem là một tân binh mới đến Việt Nam được vài tháng. Vì vậy, anh tò mò với mọi thứ diễn ra trên chiến trường. Mỗi lần bay đều mang theo máy quay phim để ghi lại các hình ảnh nhiệm vụ. Nhưng Việt Nam không phải là điểm tham quan và lái chiếc AH-1G cũng chẳng phải là một tour du lịch. Chỉ một chút sơ sẩy cũng có thể phải trả giá bằng cả tính mạng. Ngay khi Wright đang duy trì một nhiệm vụ hộ tống bình thường, vô tuyến điện đột nhiên vang lên tiếng của quân đồng minh. Họ báo rằng một chiếc máy bay trinh sát của Mỹ đã bị Việt Cộng bắn rơi. Chiếc AH-1 của anh phải lập tức bay đến hiện trường để giải cứu phi công. Nhận được tin, Wright lập tức tăng tốc tối đa bay đi. May mắn thay, vừa đến địa điểm mục tiêu, Wright đã phát hiện ra xác chiếc máy bay bị bắn rơi. Việc tiếp theo anh cần làm là án ngữ trên không, bảo vệ an ninh khu vực xung quanh và chờ đội hình trực thăng UH đến cứu viện. Tuy nhiên chưa được bao lâu, Wright phát hiện bên dưới tán rừng thấp thoáng có động tĩnh. Nhìn kỹ lại,
anh thấy tình hình rất nguy cấp. Việt Cộng đang thiết lập trận địa súng máy 12.7 mm. Đạn cỡ nòng này có thể dễ dàng xuyên thủng lớp giáp của AH-1, tạo thành mối đe dọa cực lớn đối với chiếc Cobra đang quần lượn ở độ cao thấp. Thời gian gấp gáp, Wright lập tức kéo cần lái ra sau để lấy độ cao. Sau đó, anh ngoặt gấp sang phải 60 độ để điều chỉnh góc, chĩa mũi máy bay vào trận địa đối phương và bổ nhào xuống. 2 quả rocket lập tức phóng ra, biến mọi thứ bên dưới thành biển lửa. Phải nói rằng, đòn tấn công lần này của Wright có nét tương đồng kỳ diệu với loài rắn hổ mang thực sự, đủ nhanh nhẹn và đủ chí mạng. Thế nhưng, ngay khi anh tưởng rằng thời khắc nguy hiểm đã qua, một trận địa súng máy ẩn nấp thứ hai bất ngờ khai hỏa. Đòn này khiến chiếc Cobra trở tay không kịp. Hộp số, động cơ, cánh quạt đuôi đều bị trúng đạn. Theo hồi ức của chính Wright, tình huống lúc đó căng thẳng đến tột độ. Bạn có thể cảm nhận rõ điều đó. Tiếng kim loại nghiến vào nhau rợn người vọng lại từ phía sau, báo hiệu rằng cả động cơ và hộp số đều đang bị phá hủy. Sau khi bị trúng đạn, Wright lập tức thoát ly khỏi chiến trường. Anh điều khiển chiếc máy bay đang rung lắc dữ dội bay về căn cứ Mỹ gần nhất. May mắn thay, chiếc Cobra đã trụ vững đến phút chót, đưa Wright và xạ thủ an toàn trở về căn cứ, kết thúc sứ mệnh cuối cùng của nó, chiếc máy bay hỏng. Tuy nhiên, nhiệm vụ của Wright vẫn chưa kết thúc. Anh và xạ thủ đổi sang một chiếc Cobra khác và lại bay về phía địa điểm xảy ra sự cố. Nhưng lần này họ không đơn độc, còn có 4 chiếc Cobra khác cùng tham chiến. Dưới hỏa lực áp đảo từ trên không, Việt Cộng bắt đầu rút lui, bỏ lại trận địa. Sau khi giành được quyền kiểm soát bầu trời, đội hình trực thăng UH-1 lập tức tiếp cận. Họ đáp xuống địa điểm máy bay rơi và bắt đầu tìm kiếm những phi công sống sót. Tuy nhiên, trong đống xác máy bay, họ chỉ tìm thấy thi thể của 2 phi công. Điều này có nghĩa là, đối với lực lượng cứu hộ này, nhiệm vụ mà họ đã liều mạng thực hiện có lẽ đã trở nên vô nghĩa. Nhưng Wright lại đưa ra câu trả lời của riêng mình. Đây không chỉ đơn thuần là nhiệm vụ, mà còn là một niềm kiêu hãnh rằng chúng tôi không bao giờ bỏ mặc bất cứ ai ở ngoài đó một mình. Chúng tôi lo cho nhau, chúng tôi luôn bảo vệ phía sau lưng cho nhau. Trong suốt thời kỳ chiến tranh Việt Nam, tổng cộng đã có hơn 300 chiếc Cobra bị bắn hạ. Tuy nhiên, nhờ vào hệ thống cứu hộ xuất sắc của quân đội Mỹ, chỉ cần phi công có thể sống sót sau vụ rơi máy bay, họ gần như chắc chắn sẽ được giải cứu trở về. Ngày 30 tháng 1 năm 1972, một chiếc Cobra phối hợp cùng một chiếc chim nhỏ OH-6 Cayuse cất cánh từ căn cứ Mỹ. Nhiệm vụ của họ là bay đến vùng biên giới Lào và Việt Nam để tìm kiếm tuyến đường tiếp tế của Việt Cộng. Trong phân đội nhỏ này, chim nhỏ đóng vai trò là mồi nhử. Nó sẽ bay thám thính phía trước để thu hút sự chú ý của địch. Một khi Việt Cộng khai hỏa vào nó, chim nhỏ sẽ xác định và đánh dấu vị trí cụ thể của kẻ thù, sau đó bay thoát ly khỏi chiến trường, chờ chiếc Cobra đến dọn dẹp. Khi 2 chiếc máy bay vừa bay đến biên giới, đột nhiên họ nhận được cuộc gọi khẩn cấp từ một chiếc máy bay trinh sát OV-10 gần đó. Phi công trinh sát báo rằng có một khẩu pháo cao xạ đang bắn vào anh ta. Vị trí cụ thể không rõ, chỉ biết là nằm trong khu rừng giữa các ngọn núi. Nhận được tin này, chiếc Cobra và chim nhỏ nhanh chóng bay đến. Phi công chim nhỏ hạ độ cao, bắt đầu bay lượn giữa các khe núi. Chẳng bao lâu sau, anh ta đã phát hiện ra trận địa phòng không của Việt Cộng. Để giúp chiếc Cobra xác định mục tiêu tốt hơn, chim nhỏ đã thả đạn khói trắng, phốt pho trắng để đánh dấu. Khi đã có phạm vi tấn công rõ ràng, chiếc Cobra lao tới, 2 tháp pháo xoay bắt đầu cày nát mặt đất một cách điên cuồng. Sau đợt tấn công đầu tiên, phi công Cobra làm Mills quay đầu máy bay lại, chuẩn bị dùng rocket để kết thúc trận đánh. Tuy nhiên, điều anh không ngờ tới là tai nạn đã xảy ra. Mặc dù Mills đã ấn nút, nhưng quả rocket mãi không được phóng ra. Nó bị kẹt chặt trong ống phóng. 20 giây sau, quả rocket phát nổ, kích nổ dây chuyền những quả còn lại, chị em của nó. Vụ nổ phá hủy động cơ của chiếc Cobra và xé toạc phần đuôi máy bay.
Lúc này, Mills biết mình gặp rắc rối lớn rồi. Và tôi mất tất cả mọi thứ phía sau ống xả của máy bay. Toàn bộ phần đuôi rời khỏi máy bay. Chiếc Cobra của anh bắt đầu rơi không kiểm soát xuống thung lũng. Tôi có thể thành thật nói với bạn rằng đó là điều đáng sợ nhất mà tôi từng trải qua. Chưa đầy 10 giây sau, chiếc Cobra đã rơi xuống rừng rậm. May mắn thay, Mills và xạ thủ đều sống sót, nhưng cả hai đều bị kẹt cứng trong buồng lái, xương đùi bị gãy và không thể cử động. Việt Cộng ở gần đó sau khi chứng kiến vụ rơi máy bay đã bắt đầu hỏa tốc tập kết quân và di chuyển về phía hiện trường. Lúc này, điều duy nhất Mills có thể làm là chờ đợi, gửi gắm hy vọng vào lực lượng cứu hộ của quân đội Mỹ. Và tôi cứ chờ, rồi tôi nghe thấy tiếng một chiếc Huey đang bay tới. Một chiếc trực thăng UH-1 bay lượn ngay trên đầu Mills. Ngay sau đó, hai người lính cùng một quân y đu dây xuống. Họ cố định Mills vào cáng cứu thương và khởi động tẩy kéo. Thật tình cờ, trên chiếc UH-1 lúc đó có mặt một phóng viên chiến trường. Anh ta đã ghi lại được khoảnh khắc được cứu sống quý giá này của Mills. Trong suốt chiến tranh Việt Nam, tổng giờ bay của dòng trực thăng Cobra đã vượt quá 1 triệu giờ. Mặc dù nó không thể ngăn cản sự thất bại của quân đội Mỹ, nhưng nó đã chứng minh cho toàn thế giới thấy tiềm năng to lớn của loại khí tài hoàn toàn mới này, trực thăng vũ trang. Iraq năm 2004. Sau khi quân đội Mỹ lật đổ chế độ độc tài của Saddam Hussein, các chiến dịch quân sự của họ tại quốc gia này mới thực sự bắt đầu. Không ít những kẻ trung thành với Saddam cũng như các lực lượng dân quân đối lập đã cầm vũ khí đứng lên chống lại cuộc xâm lược của người Mỹ. Họ chế tạo các loại bom tự chế IED, tổ chức phục kích lính Mỹ tại khắp các hang cùng ngõ hẻm. Trong môi trường chiến trường biến ảo khôn lường như vậy, hỏa lực yểm trợ từ trên không càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Nhiệm vụ của những chiếc Cobra là phải luôn túc trực, sẵn sàng ứng cứu ngay lập tức cho bất kỳ người lính Mỹ nào đang lâm vào cảnh khốn cùng. Tháng 8 năm 2004, tại Najaf, Iraq, một trung đội thủy quân lục chiến Hoa Kỳ đang cận chiến ác liệt với lực lượng dân quân Iraq. Thời gian trôi qua, ngày càng nhiều tay súng Iraq kéo đến, bao vây chặt các khu phố lân cận, khiến nội bất xuất, ngoại bất nhập. Tình hình vô cùng bi quan. Để mở đường máu thoát vây, họ cấp thiết cần sự yểm trợ từ không quân. Một chiếc AH-1 ở gần đó lập tức bay đến chi viện. Nhưng đây không phải là chiếc Cobra thông thường, mà là AH-1VS Super Cobra, siêu rắn hổ mang. So với phiên bản thường, Super Cobra sở hữu 2 động cơ, mang lại độ an toàn cao hơn và khả năng sống sót redundancy mạnh mẽ hơn. Tốc độ tối đa đạt 350 km/h, khả năng cơ động xuất sắc, cho phép tấn công chính xác các mục tiêu mặt đất. Ngoài ra, nó còn được trang bị thiết bị đối kháng hồng ngoại AN trên ALQ-144. Thiết bị này có thể phát ra lượng lớn tín hiệu xung hồng ngoại để đánh lừa, ngăn chặn tên lửa tầm nhiệt khóa vào luồng khí xả động cơ. ALQ-144 có biệt danh là đèn disco, là phương tiện tự vệ hữu hiệu của dòng Cobra. Ngồi ở vị trí xạ thủ trên chiếc Cobra đến chi viện là Vernice Armour, nữ phi công da màu đầu tiên của Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Chiếc Cobra của cô vừa được điều động sang từ một nhiệm vụ khác, nhiên liệu và đạn dược chẳng còn bao nhiêu, tính ra chỉ còn có thể hoạt động trên vùng trời tối đa hơn 10 phút. Tuy nhiên, lính thủy quân lục chiến dưới mặt đất đang khổ chiến. Họ thậm chí không còn lựu đạn khói để đánh dấu vị trí của mình. Để tránh bắn nhầm quân nhà friendly fire, Vernice không thể mạo hiểm khai hỏa trước khi xác định được tọa độ cụ thể của quân mình. Trong tình huống này, chiếc Cobra chỉ đành bay vòng trên đầu và lặng lẽ chờ đợi. Nhưng dân quân Iraq thì không đứng nhìn, họ vác súng máy và bắt đầu bắn xối xả lên chiếc trực thăng. Thời gian vô cùng cấp bách, những người lính dưới đất đã nghĩ ra một ý tưởng tuyệt vời. Họ dùng những chiếc gương nhỏ mang theo bên mình để phản chiếu ánh nắng mặt trời. Nhìn thấy những đúm sáng lấp lánh dưới đất, phi công lập tức hiểu ý, quay đầu máy bay chuẩn bị tấn công. Nhưng ai ngờ, ngay khi Vernice chuẩn bị phóng tên lửa Hellfire, tên lửa địa ngục, màn hình trước mặt cô bỗng hiện toàn mã lỗi loạn xạ,
tên lửa không thể nào phóng đi được. Sau khi kiểm tra, Vernice phát hiện ra cụm cảm biến ngắm bắn Targeting Pod của mình vừa bị đạn của quân Iraq bắn hỏng. Trong cái khó ló cái khôn, Vernice liên lạc với chiếc máy bay bay cùng biên đội, lưu cơ hoặc wingman. Nhờ vào khả năng chia sẻ dữ liệu xuất sắc giữa các máy bay trong phi đội Cobra, tên lửa Hellfire trên máy bay của cô có thể mượn hệ thống ngắm bắn của máy bay đồng đội để hoàn tất việc khóa mục tiêu và dẫn đường. Sau một loạt thao tác phối hợp, 3 quả tên lửa Hellfire được phóng đi thành công. Dưới hỏa lực đối đất dữ dội của Super Cobra, lực lượng dân quân Iraq không còn chỗ trốn. Thế trận tấn công của họ bị bẻ gãy trong chớp mắt. Lính thủy quân lục chiến cũng nhân cơ hội hỗn loạn đó để rút lui an toàn. Sau khi trở về căn cứ, xạ thủ Vernice và phi công của cô đã nhận được sự chào đón nồng nhiệt. Chính sự ứng biến linh hoạt của họ đã cứu sống hàng chục binh sĩ đang bị vây hãm dưới mặt đất. Tôi đang ở bệnh viện để khám sức khỏe định kỳ. Tôi bắt chuyện với người lính thủy quân lục chiến đứng ngay phía trước. Này người anh em, sao cậu lại ở đây? Có chuyện gì thế? Cậu ấy đáp, dạ thưa sếp, chân trái tôi bị dính mảnh đạn. Tôi thốt lên, wow, mảnh đạn ư? Cậu vừa đi tham chiến về à? Cậu ấy trả lời, vâng thưa sếp, Iraq, đơn vị viễn chinh thủy quân lục chiến số 11. Tôi bảo, khoan đã nào, tôi cũng thuộc đơn vị số 11 đây. Tôi chính là phi công Cobra đã yểm trợ đường không cho các cậu. Cậu ấy bỗng khựng lại, nhìn chăm chăm vào tôi và nói, thưa sếp, chị đã cứu mạng tôi đấy. Với thời gian phục vụ gần 60 năm, được mệnh danh là ông tổ của trực thăng vũ trang, AH-1 Cobra chắc chắn là minh chứng hoàn hảo nhất cho định nghĩa về dòng khí tài này. Hiện tại, toàn bộ phi đội AH-1 của Lục quân Hoa Kỳ đều đã nghỉ hưu và được thay thế bởi trực thăng Apache. Tuy nhiên, trong biên chế thủy quân lục chiến Hoa Kỳ, AH-1 vẫn là lực lượng chủ lực không thể thay thế, với phiên bản AH-1Z Viper. Vào tháng 11 năm 2022, hãng Bell đã bàn giao chiếc AH-1Z cuối cùng cho thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Có thể dự đoán rằng, trong nhiều thập kỷ tới, những chú rắn hổ mang này vẫn sẽ hoạt động tích cực nơi tuyến đầu và góp mặt trong các chiến dịch khác nhau của quân đội Mỹ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nhé. Các bạn muốn chúng mình làm về loại khí tài nào tiếp theo? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!